Thank you.
Con này. Ừ. Thế lâu lắm em không đi vào đường đấy, thế em là thấy là hôm nay đi khô hết nước rồi. Hết hết rồi này, con cua à? Vâng, được mấy con cá này. Ừ. Em có 2-3 con bé ra mất. Được rồi. Thì câu từ gì thế này? Hôm nay á, em lấy rú về em đi câu. Thế nhỉ? Đi một mình à? À, đi một mình. Đi vào đây không dám vào nhỉ. Không có ăn phải đi thôi. Thế anh đi đâu? Đi lấy cỏ đấy, gần cỏ của anh đấy. Ừ. Lấy cỏ cho cháu rồi. Được nhé, anh đi. Lấy cái cỏ đấy thì cho cái gì ăn thế này không biết. Kìa, hồi đó nó cười làm cái gì kìa? Nó cười làm cái gì? Xuống tắm rồi, thế nào? Cách này một tí. Tôi xuống tắm. Tôi xuống tắm với nó.
tắm rồi. Tắm thì bơi. Cái bơi không lại lặn xuống này mà. Sao mà lâu thế nhỉ? Cái gì thế nhỉ? Nó lặn lâu thế nhỉ? Cô bơi à? Hay làm gì đấy? Tắm á? Em lặn xuống mà không sao đâu. Tưởng tưởng sao? Em bế người ta lên giật cả mình. Sao lại tự dưng lại về bớ người ta lên thế này làm em giật cả mình? Anh tưởng em làm sao chứ? Thế lặn lâu quá đi. Em lặn được lâu mà. Lần thế, em lặn tắm, em tắm biết. Quen, tắm suối quen rồi mà. Ôi. Anh tưởng em sao anh mới nhảy xuống cứu tưởng. Ôi giời ơi, em bình thường em đi tắm. Gì em tắm sao quen như thế rồi sao? Nhảy xuống cứu luôn chứ làm cho anh ướt hết cả người đang cắt có cỏ. Ai bảo anh xuống đâu cứ ướt thế anh bây giờ bỏ lặn thế này nó hôm nay mới thấy làm người ta giật cả mình. Ê, em lặn quần áo lâu quen rồi tắm thì em được lặn như thế thì xuống để em lên giật cả mình luôn tắm một tí đã. Thế bây giờ làm thế nào nhỉ? Tắm ư? Tắm. Em sạch rồi em về đây. Tắm sạch không về? Em biết lặn không? Biết chứ, sao không biết? Thế là thi lặn xem ai lặn được lâu hơn. Thi lặn thử xem nhé. 1 2 3 nhé. 1 2 3. Lâu thế nhờ cái anh này. Sao mà lặn được lâu thế? Em lên trước rồi. Lên trước đã. Giỏi nha. Thế mà lặn được lâu. Lặn được lâu hơn cả em. Lặn lâu quá rồi. Bảo em lặn lâu thế. Mà anh lại thua. Ôi. Đừng kéo trên em thế. Tắm thì tắm đi. Tùy cho sạch chẳng còn về. Không thế này, cái ống không chơi được. Thì nhớ cho sạch xong là về đi còn gì. Tắm tí đã nhỉ. Ui rồi, tắm gì đó. Xem thì nhau thôi. Thì ai đó thì thế em hôm nay thì lại em thua. Đúng, đúng hình. Ôi, không nhìn nữa. Ôi anh cắt cỏ thì đi còn cắt cỏ còn về chứ thế còn tắm nữa không? Thôi em tắm sạch rồi em về đấy. Về á? Anh còn cắt cỏ à? Ừ tắm tí đã. Thôi em về đây em tắm trước anh rồi em về trước nhá. Tắm tí đã lâu lâu mới gặp nhau. Thôi anh cứ tắm nha em về trước nhá. Tắm anh tí bỏ tắm với em tí không tắm nha. Chán thật vừa mới tắm một tí thế mình bị mắc lừa. Em về trước nhá. Chào nhá.
hết quần áo. Chẳng. Đó, chưa kịp cắt. Mà kể ra cũng thấy hay nhỉ. Lâu lâu tắm với con cái ở ngoài suối. Cũng thích nhỉ. Ước gì lần sau là gặp một lần nữa.